So we're talking about love. Everybody loves love, love. And we're looking at it through the lens of this parable, Luke 10, the most famous parable that probably all of us have heard of, right? The Good Samaritan. Thì chúng ta đang nói về tình yêu thương mà nhiều người chúng ta cần, nhiều người chúng ta biết. Và chúng ta nhìn cái tình yêu thương này qua cái đoạn Kinh Thánh của đoạn Kinh Thánh trong Luca đoạn 10 với câu chuyện mà rất là nhiều người biết và rất là nổi tiếng. And this parable is so famous. If you go to San Jose, you know there are hospitals named after, like the Good Samaritan Hospital. It's named after this hospital. There's even a California law called the Good Samaritan Law to protect people who want to help people. Thì cái câu chuyện này nó nổi tiếng tới mức mà khi chúng ta đi xuống San Jose đi, chúng ta thấy có cái bệnh viện đặt tên là bệnh viện Samari nhân lành ha, hoặc là tiểu bang California cũng có cái luật về người Samari nhân lành để mà giúp đỡ những người mà giúp đỡ những người khác với hết tất cả tấm lòng mình. And what we're going to look at today is through this parable, Jesus is trying to show this lawyer how much we're supposed to love somebody. What is the depth of love we're supposed to love someone with? Thì qua câu chuyện này chúng ta sẽ thấy cái thí dụ mà Chúa Giêsu dùng để mà chỉ dẫn cái người luật sư này cái chiều sâu của cái tình yêu thương. Chúng ta cần phải thương yêu sâu đậm đến mức nào. So three ways, okay, in this text, three ways, three depths of love. First, according to this text, Jesus tells the lawyer, we are to love those who are different from us. Love those who are different from us. Thì có ba cái chiều sâu trong cái tình yêu thương này. Cái điều đầu tiên đó là chúng ta phải cần yêu thương những người mà khác biệt với chúng ta. You gotta love those who are different. And to illustrate this point, Jesus purposely uses a Jewish person, and then he purposely uses a Samaritan to tell his story. Trong câu chuyện này, Chúa Giêsu đã cố ý dùng một người người Do Thái và một người Samari. So these are the two main characters, a Jewish person and a Samaritan. And for some historical context, back in the old days, okay, the Jewish people, they hated the Samaritans. In fact, it was so bad, okay, if you were riding your donkey and then, because they don't have cars, and someone else's donkey cut in front of you, like this, right? You would, instead of honking, because there's no cars, you would yell, "You Samaritan!" Thì cái người Do Thái và người Samari lúc đó rất là kỵ với nhau. Thì hồi xưa có cái chuyện là thí dụ mà ai mà cởi một con lừa đi ha, mà một người khác mà cắt trước mặt mình á, đi chặn trước mặt mình á, thì thay vì người ta nhấn kèn á, thì hồi đó không có kèn ha, không có còi, thì họ nói là đồ Samari, cái thằng Samari này. I think actually that's not in the history. I imagine that would be the case. Okay, don't take that literally. I'm imagining with you Chúng ta here. có thể tưởng tượng được cái đó ha, nhưng mà cái đó là cái cách mà họ ghét nhau dữ lắm. No, but jokes aside, historically, the Jewish people hate the Samaritans because did you know that when the Assyrian kingdom, you remember when they destroyed Israel, the capital was Samaria, and the Jewish people, they are very pure. They want their blood to be pure. They don't touch anything, right? And so when the Assyrian kingdom destroyed Israel, you know what's the main thing that they did to embarrass and shame the Jewish people? They had their men sleep with Jewish women, and they became mixed blood. And so Samaritans from that point on became part Jewish, part mixed blood. And so it represented historical shame, but it also represented like defilement of their pure blood. So the Jewish people really did not like Samaritans. That's why when you read the Bible, everything about Samaria is bad. Samaritans, bad. Thì theo cái lịch sử đó, chẳng những là người Do Thái ghét người Samari, nhưng mà người Do Thái là cái người mà rất là cái bằng thuần huyết đó, là giữ cái niềm cái dòng máu của mình nó hết sức là thuần. Thật ra khi mà người Syria đánh dân Do Thái lúc đó thì cái điều mà họ làm để mà sỉ nhục dân Do Thái là họ cho những người Syria đó ngủ với lại những người đàn bà Do Thái để mà có con ra đó, là cái máu nó không còn thuần huyết nữa. Thì cái đó là cái người Samari đó, là cái dân đó. Thành ra cái đó là một sự sỉ nhục, một sự rất là
gớm ghiếc mà sự đáng ghét của giữa người Do Thái và người Samari lúc đó. So because of that, the Jewish people really hated Samaritans. But notice that Jesus purposely made the two main characters a Samaritan and a Jewish person. Why? Thì lúc đó đó người Do Thái rất là ghét người Samari, nhưng mà Chúa cố ý dùng hai cái nhân vật đó. Tại sao vậy? It's because all of us, we have a tendency to love other people like us, and we don't love people that are not like us. Tại vì chúng ta mỗi người có cái quan niệm, cái thích những người giống như chúng ta và không có ưa những người mà không giống chúng ta. Now, Newark Church, I have seen your love. I have seen your generosity. I know you guys are very loving people. Và Hội Thánh Newark đây tôi đã chứng kiến được cái tình yêu thương và sự rộng rãi của quý bà chị em. You know, in fact, when Pastor Raymond, when he had his injury, I don't know if you guys remember this, but when he was in the hospital, remember I had sent out an email to the church, hey, let's take turns bringing food to his family. You remember that email? Và nhớ là cái lúc mà mục sư bị tai nạn đó thì tôi có gửi một cái danh sách ra để mà quý bà chị em ghi tên để mà đem đồ ăn lại cho mục sư. Có nhớ cái đó không? And you guys were awesome. Like, in fact, you guys were so awesome, I got a little bit annoyed and frustrated. You know why? Thì Hội Thánh chúng ta hết sức là đặc biệt, thì tới mức mà tôi nhiều khi cũng hơi bực mình. Quý bà chị em biết làm sao không? Because I created the email, I sent out to the church, and I'm thinking, all right, I'm gonna send out this email and I'm gonna sign up, and yeah, I get to love on them, I get to bring food to them that I did not cook, and finally I'm so excited, right? So I'm getting ready to do this. I sent out the email. Thì tôi làm một cái bảng danh sách. Tôi đã rất là vui, tại vì tôi nghĩ bụng là khi mà tôi gửi ra đó thì tôi nhảy lên, tôi ghi tên tôi vô liền, là tôi có thể bày tỏ cái tòng lòng yêu thương của tôi với mục sư, là đem đồ ăn mà tôi không có nấu tới cho mục sư. So I sent the email to you guys, and then I clicked the same link to sign up myself, and then all the dates I wanted was taken. And I'm like, how is this possible? I just sent it and I created this. How come I don't get to pick my date? Thành ra khi mà tôi gửi cái bảng danh sách ra đó thì tôi vừa gửi ra rồi thì tôi đi vô cái link đó để mà tôi để tên tôi vô. Rồi tôi thấy cái link đó người ta đã ghi tên đầy hết rồi. Làm cái nào mà chuyện này có thể xảy ra được như vậy? It's kind of like if you fly Southwest, you fly airlines and you have like 24-hour check-in. And so you're waiting the night before, 4 hour, 1 hour, 1 minute, you check in. And as soon as you check in, all of a sudden you see B20. And you're like, what? I clicked the same time as everybody else. How did 60 people get ahead of me? This makes no sense. Thì cũng như là lúc mà chúng ta đi hãng Southwest đi, mà chúng ta phải canh để mà chúng ta ghi tên vô đó, tại vì nó sẽ cho cái ghế ngồi của chúng ta đó. Thì chúng ta có thể canh 24 tiếng đồng hồ, xong rồi 10 tiếng đồng hồ, rồi 5 tiếng đồng hồ, 1 tiếng đồng hồ, xong còn 5 phút, xong rồi vừa vô cái nhấn cái nút mình log on liền. Nhưng mà cái hệ thống nó trở lại, nó nói là số ghế của bạn là số B20. Làm sao vậy được? Cho nên tại sao mà khi vừa nhấn cái nút mà mấy chục người có thể vô trước tôi như vậy? Đó là cái chuyện sẽ xảy ra. Right? So that's how I felt when I sent out the email for to bring food to Moksavan's family. But and so I've seen your generosity, I've seen your love. You guys are super gracious in a lot of ways. Thành ra cái đó là cái mà đã xảy ra, thì tôi đã chứng kiến được cái sự rộng rãi, sự yêu thương của khuyên bà chị em trong Chúa. But let me ask you this question. What if I sent you an email to bring food to a family, but that family was an enemy of your family? Nhưng mà nếu tôi hỏi khuyên bà chị em câu này, là nếu tôi gửi cái danh sách ra để mà khuyên bà chị em đem đồ ăn đến cho một người mà chúng ta không thích, What if that family talked about you? Maybe your family and that family got into a fight. Maybe you guys don't get along. Maybe they did something bad to you. Maybe that family hurt you some way. And I sent in an email and I say, hey, can we send food to this family? Would that slow you down a little bit to decide what to send them? có thể là gia đình đó đã tổn thương chúng ta, làm tổn thương chúng ta trong quá khứ, đã nói những cái điều sai lầm cho chúng ta mà chúng ta còn đau trong lòng. Việc gì sẽ xảy ra nếu mà tôi gửi cái danh sách ra vậy? Khuyên bạn chị em có nhanh chóng để mà
ghi tên lên để mà đem đồ ăn lại cho những người đó không? Right? You might not be as fast to sign up as if you were to do something that you do like and that you do know, the same as you. Quý bà chị em có thể không có nhanh chóng như vậy, không có nhanh chóng để mà ghi tên mình lại như vậy. And here, Jesus is showing you the depth of how we are to love people, that we are to love people beyond all barriers. Because notice what the Samaritan does. The Samaritan moves past great emotional barriers, racial barriers to love this person dying on the ground. Đó là cái điều mà Chúa muốn chúng ta phải bày tỏ cái chiều sâu của tình yêu chúng ta. Chúng ta phải vượt qua hết những chướng ngại vật của người Samari này đã vượt qua những cái chướng ngại vật về chủng tộc, về dòng máu của mình và về xã hội. So is there a family that maybe doesn't go to our church anymore? Is there a family maybe that you guys don't get along with very much, but if they're in need, can we love the way that we are called to love past these barriers? Có một gia đình nào hoặc là có một anh chị em nào mà đã từng đi nhà thờ với chúng ta nhưng mà đã không có hòa thuận với chúng ta có thể yêu thương họ như vậy không? This is Jesus' way in this text to tell us that, you know what? You don't get to choose who you love. You have to love everyone. Trong cái đoạn Kinh Thánh này, Chúa muốn nói chúng ta là chúng ta không có sự lựa chọn đến những người mà chúng ta yêu thương. Chúng ta phải yêu tất cả mọi người. So first, you got to love those who are different from you. And here's number 2. Thật ra trước hết là chúng ta phải yêu thương những người mà khác biệt hơn với chúng ta. Và điều thứ hai là như vậy. You got to love those who bring trouble to themselves. Và chúng ta phải yêu thương những người mà gây khó khăn cho chính bản thân của họ. You got to love those who bring trouble to themselves. You know, there are certain people in my life, I'll be honest with you, there are some people that's a lot easier for me to love than others. Thì chúng ta phải yêu những người mà đem những cái sự khó khăn đến với họ. Thì tôi phải tự thú là trong đời sống của tôi đó, có rất nhiều người dễ thương hơn là những người khác. For those who don't know, if you ever go to my house, you will see that I have a picture of some kids in my refrigerator. So Elaine and I, we've been sponsoring a child for the past 10 years through this organization called Compassion International. Each of us have one child that we've been supporting. Và nếu quý mà chị em có đến nhà tôi thì có thể có thấy những cái hình mà của mấy đứa trẻ ở trên tủ lạnh của tôi đó. Thì trong 10 năm vừa qua, Elaine với tôi có bảo trợ những đứa trẻ qua cái hệ thống là nhân từ, yêu thương nhân từ. In fact, it's actually our second child each because our first one, they got old and they graduated out of the program, so we took on another one, right? And these kids that we are sponsoring, they are from third world countries. Mine's from Indonesia. Elaine's is from, I think, somewhere in South America somewhere. And so they're from these poorer countries. It's not their fault. So it was very easy for us when we wanted to sponsor and support them. It was very easy for us to say, yeah, I want to sponsor them. I want to help them. Thì đây là đứa thứ nhì rồi, tại vì đứa đầu tiên á, thì ra là lớn rồi nên đi thật, thì đây là đứa thứ nhì mà chúng tôi bảo trợ. Thì những em này là đến từ những cái xứ mà thế giới thứ ba đó, xứ nghèo ở châu Á cũng như ở Nam Mỹ. Thì cái rất là dễ cho chúng ta động lòng mà chúng ta yêu thương những đứa trẻ này. Right? It's not their fault that they don't have food. It's not their fault they don't have education. So I have compassion for them. Very easy. And I love them. But you know, there are some people in my life, it's really hard for me to love because you know why? I know them too well. Thì đây là những đứa trẻ mà không phải lỗi của nó mà nó phải lâm vào những cái tình trạng như vậy, những hoàn cảnh như vậy. Thành ra chúng ta rất là dễ mà yêu những đứa trẻ đó. Nhưng mà trong đời sống của tôi cũng có nhiều người mà khó cho tôi thương yêu, tại vì tôi biết những người đó quá. Right? Like, I know their family, I know their choices, I know their background. Like, they're irresponsible, they don't save money, they just spend money left and right. So I know their habits. And so when they get into trouble, you know, it's hard for me to love them because I'm like, you did that. You were irresponsible. You didn't save your money. You were spending your money too much. It's your fault. And it's really hard for me to love people when they bring trouble to themselves. Thì tôi biết những người này, tôi biết gia đình của họ, hoàn cảnh của họ, cái cách sống của họ và những cái lý do mà đã làm họ trở nên
lâm vào những cái chỗ khó khăn thì mình rất là khó để mà yêu thương những người đó, tại vì nói là tại vì lỗi của mấy người sống như vậy đó, thành ra phải chịu như vậy. Right? We all have somebody in that our lives. We have people in our lives that we know so well. We know their habits. We're like, yeah, you got yourself into trouble. That's the way that you plan things. You're a bad planner. That's why you're so stressed right now. It's right, and it's much harder for us to love those people. Thì trong cuộc đời chúng ta cũng biết những cái người đó, phải không? Chúng ta biết những người đó, chúng ta biết nhiều khi chúng ta nói là ráng chịu thôi, thì phải làm để sức chơi sức chịu, phải làm thì phải chịu thôi. Rất là khó cho chúng ta để mà yêu thương những người đó. Same thing is true in the text. If you were to go back historically, if you were a Samaritan and you found a Jewish person on the ground, okay, as a Samaritan, the first thing you're thinking is not, oh, the first thing you're thinking is you probably deserve that, right? That's why you're beaten down there. That's why you're over there right now. Probably you did something stupid, and that's why now you're beaten up over there. Thì trong câu chuyện này, ví dụ mà một người Samari mà thấy người Do Thái nằm ở dưới đất mà bị thương vậy đó, thì nói nó đáng đời, ráng chịu đó, thì làm chuyện gì nó mới bị cái đó, thành ra rất là khó để mà thương yêu họ. But if you notice, you read the text, that's not what the Samaritan does. What does the Samaritan do? He goes up to him, he heals him, he takes him, right? He loves somebody who probably got themselves into trouble. Nhưng mà trong cái ví dụ mà Chúa cho chúng ta này, người Samari đã không làm như vậy, nhưng mà người Samari này đến nâng đỡ cái người Do Thái dậy và chăm sóc và chăm sóc cho họ. And this is what Jesus is trying to say. Jesus is trying to tell us, hey, you do not limit your love for just the innocent. You have to love the guilty also. Thì đây là cái điều mà Chúa muốn dạy chúng ta. Chúng ta không có thể chỉ thương yêu những người ngây thơ, những người trong sạch, nhưng mà chúng phải yêu thương những người mà tội lỗi, những người mà có tiền án. Right, you got to love people who you know brought trouble to themselves. Và chúng ta phải yêu thương những người mà chính chúng ta biết đã đem cái sự khó khăn đến đời sống của họ bằng cách nào đó. And typically, the closer you are, the more you know about them, it's harder for you to love sometimes because you know so much. You're like, you're just being you again. You're making a bad decision again. And we really got to go past that to love the people who brought trouble to themselves. Và rất là thường khi chúng ta biết người đó rõ chừng nào thì càng khó cho chúng ta để mà thương yêu họ khi mà họ đem những cái sự khó khăn, những cái sự vấn đề đến trên đời sống của họ. So first one, love those who are different from you. Second one, love those who bring trouble to themselves. Here's number 3. Và thành ra cái điều đầu tiên á, là phải yêu những người mà khác với mình. Thì điều thứ nhì là phải yêu những người mà đem cái sự khó khăn đến cho chính mình. Và cái điều thứ ba là như vậy. You have to love people at a cost to you. Chúng ta phải yêu những người khác và phải trả cái giá cho cái sự yêu thương đó. Notice here, actually, this is a text that most people miss sometimes, but if you notice in verse 30, it tells us something very interesting. It tells us, okay, a man was going down from Jerusalem to Jericho, and he fell among the robbers who stripped him and beat him and departed, leaving him half dead. Verse 30. Trong câu 30 có nói là có một người từ thành Jerusalem xuống thành Jericho, lâm vào tay kẻ cướp, nó giật lột hết, đánh cho mình mẩy bị thương rồi đi, để người đó nửa sống nửa chết. So notice that in this story, what's super interesting is that Jesus specifically tells you the beginning and end point. He specifically tells you the road from Jerusalem to Jericho. Thì trong câu chuyện này, Chúa Giêsu nói cho chúng ta một cách rõ ràng là cái điểm bắt đầu và cái điểm cuối là người này đi từ thành Jerusalem tới thành Jericho. And if you ever been to Israel, if you ever done a tour to Israel, if you ever looked at the map, right, you will know that from Jerusalem to Jericho, there's actually a lot of hills and a lot of caves. I know some of our church members did do an Israel tour before, but it's a long stretch of road and there's lots of hills and lots of caves from Jerusalem to Jericho. Nếu chúng ta biết địa lý về của xứ Do Thái lúc đó thì giữa thành Jerusalem và thành Jericho đó có rất là nhiều đồi núi và trũng. Thì trong hội thánh chúng ta cũng có nhiều người đã từng qua cái sự đất thánh thì cũng biết cái điều đó. And historically, when you go from Jerusalem to Jericho, there's a specific part of the road. It's known as
the passage of blood. Okay, it's the passage of blood. It's kind of like when you're going to LA, you always drive down to 5, there's always like the passage of cow poop, right? There's a stretch of the road that's called the passage of blood. And it's a very common place where robbers and different people will hide. And if you walk there, they jump out and they beat you up and they steal your stuff. Thì trên cái đoạn đường đó có một cái khúc đặc biệt gọi là cái đường máu đó. Thì trong cái đoạn đường máu đó thì ai cũng biết được, cũng như là thí dụ mình lái xe từ đây xuống đi Nam Cali á, thì mình qua cái khúc mà nó nuôi bò đó, thì khúc đó lúc nào ai cũng nói là khúc cái đoạn đường bò đó, thì chúng ta biết như vậy. Thì ở trong Kinh Thánh giữa cái đoạn giữa Jerusalem với Jericho cũng có cái đường máu đó, là cái chỗ mà người ta bọn cướp hoành hành và đánh giết những cái người mà đi đường đi qua đó. Yeah, so it's a very famous stretch of road. And traditionally, whenever you study this text, I can bet that every single time you have heard a sermon on this text, it's always talking about the Levite and the priest and how, they're so hypocritical, they don't help the person, they're such bad people. Don't be like the priest, don't be the Levite. Thì trong cái câu chuyện này cũng như những cái câu chuyện khác đó, chúng ta lúc nào cũng thấy có người Lê-vi với lại thầy tế lễ cả. Thì cái câu chuyện mà nói là đừng có giống như những người đó, những người Lê-vi hoặc là những người thầy tế lễ này. And you would say, don't be like those people, they're bad. And you know, there are some truth to that. There is some truth to that passage. But I don't think that's the full story. Thì cũng có cái sự thật trong cái đó. Nhiều khi những người đó cũng có điều xấu, nhưng mà có cái sự thật khác mà tôi muốn bày tỏ đây. Like, I don't think they're necessarily bad people, but you know, I think they were scared people. Có thể những người đó không phải là người tệ, người xấu, nhưng mà họ chỉ sợ. Think about this, right? If you are going through the passage of blood and you see somebody laying there, right, half dead, and his body is still warm, what does that mean? It means that whoever beat that guy up is probably around somewhere still. That's why the text says they quickly went to the other side and went this way. They didn't go up to him. Hãy tưởng tượng như chúng ta, quý bà chị em, mà đi lại đó gặp một người nằm ở đó nửa sống nửa chết, cũng còn ấm, thì cái gì đã xảy ra, thì cái người mà làm người đó dở sống dở chết á, có thể cũng còn ở xung quanh đây mà cũng có thể gây hại cho chính chúng ta. Đây người Lê-vi với lại người thầy thông giáo này, họ đi qua phía kia và họ đi tránh ra. So I don't think necessarily think they're just bad people, but I think they are people who are afraid to help someone at the cost of their life. Thành ra tôi không nghĩ là họ là những người xấu, nhưng mà họ là những người chỉ sợ là khi mà họ ngừng lại giúp người này thì có thể phải trả giá bằng chính mạng sống của mình. But the Samaritan, you notice the Samaritan was different. The Samaritan, what does the Samaritan do, right? He had compassion, and then he bound up his wounds. He poured oil. He put him on his own animal. He took him to an inn. He took care of him. And then the next day, he gave 2 denarii. Take care of him. I will repay you. Thì người Samari này động lòng thương hại, đã chăm sóc, đã băng bó, đã đưa lên lừa mình, đưa vào quán. Và ngày sau ông phải bỏ ra 2 denarii để mà trả cái giá để mà chăm sóc cho người Do Thái này. So not only does the Samaritan take the risk to go up to this half-dead man, right? But he ends up spending his own money. Commentaries would say, 2 denarii back then, that was close to about 2 months worth of rent. So imagine if right now you pay for someone's 2 months worth of rent right now. That's how much he was spending to help take care of this person. Thành ra không chỉ là người này liều cái mạng của mình để mà cứu cái người Do Thái kia, nhưng mà ông phải trả tiền 2 denarii. Thì trong cái sách luận kinh nó nói là 2 denarii là bằng giá tiền phải mướn nhà trong 2 tháng. Thì cứ tưởng tượng là chúng ta phải giúp người nào đó mà phải bỏ ra 2 tháng mà tiền mình mướn nhà để mà giúp người đó. So not only did he risk his life to help him, he spent his money, that's costly. He spent his time because he was journeying, he was going somewhere. He had to stop to take care of this person.
He took care, he brought him to an inn, and you know what else he did? He says, I'll pay you back. He gives him health insurance. He says, whatever that he doesn't pay, I will cover for him. That's basically health insurance in biblical times, right? So he's doing all this stuff for him at the cost of his time, his life, and his money, his own costs. Thế ra người Samari này đã làm hết những điều này bằng sự liều mạng của mình, bỏ ra thì giờ, bỏ ra tiền bạc. Để ý là ông ta còn nói là thí dụ mà chăm sóc cho người này đi rồi tốn thêm nữa đó thì ông sẽ trở lại và ông trả thêm nữa. Cái đó là cái bảo hiểm rồi phải không? Cái bảo hiểm sức khỏe lúc đó thì ta thấy cái đó là liều mình rồi xong rồi tốn thì giờ, tốn tiền bạc để mà bày tỏ tình yêu thương. So he's loving someone at the cost of all these things versus, you know what our tendency is? I think a lot of my tendency at least is I try to love someone at my minimal expense. The least cost, the better for me. Thì cái bản tính của chúng ta đó là cũng như tôi là tôi muốn yêu thương người nào đó mà tốn ít tiền nhất để mà tôi phải bỏ ra cái tiền của mình. Like we're so good at this, right? We do mental calculation in our head. As soon as someone asks for help or we need to love someone, we do a math in our head. Like we're Asians, so we're all really good at math. So we do this math in our head. Like, would they be thankful? How far do I have to drive? How much is this going to cost me? Will they remember this? We do all of this in like 2 seconds, and then we decide yes or no. Thì chúng ta rất là lẹ để mà tính toán trong đầu óc mình. Khi mỗi khi chúng ta muốn giúp đỡ ai đó thì nói là phải tốn bao nhiêu thì giờ, phải chở đi bao xa thì chúng ta tính thật nhanh trong vòng 2-3 giây thôi chúng ta có cái câu trả lời, tại vì chúng ta người châu Á chúng ta lẹ lắm mấy cái chuyện đó. Right? So, and Jesus here is saying, no, if you're the depth of love, what radical love looks like is you actually have to love someone at a cost. You have to be willing to pay a cost to love someone. Thì Chúa nói không phải như vậy. Cái tình yêu thương mà sâu rộng mà thật là sâu xa đó, nó cần phải bằng một cái giá rất là cao. Chúng ta phải trả một cái giá cao cho tình yêu thương sâu đậm đó. So according to Jesus, what does it mean to love your neighbor as yourself? It means to love those who are different from us, going on beyond barriers. It means to love those who bring trouble to themselves, and it means to love people at a cost to us. Thành ra cái cách nào chúng ta có thể yêu những người lân cận chúng ta phải yêu những người khác hơn chúng ta phải yêu những người mà đem những cái sự khó khăn đến cho họ, và chúng ta phải yêu họ với cái giá mà chúng ta phải trả, chúng ta sẵn sàng phải trả cái giá để mà yêu họ. But the most important question and the most important part of the sermon is what I'm about to say next. It's the end, okay? This is almost at the end. So if you were falling asleep, you can wake up now and just pay attention, and that's great. But this is going to be the most important part of the sermon and the question, which I'm about to say next, okay? Nhưng mà cái điều quan trọng nhất, rất là quan trọng trong bài giảng ngày hôm nay, thí dụ khuyên bài chị em mà đang lờ đờ, đang buồn ngủ đó, thì hãy tỉnh ngủ đi, tại vì đây là cái chuyện mà chúng ta cần phải hiểu, cần phải nắm vững trong cái bài giảng ngày hôm nay. I got you, okay? I don't worry. You people online, you wake up too. I see you, okay? So the question is, how do we love like this? How are we going to love like this? Thì tôi cũng không quên những người mà trên mạng cũng phải thức dậy nha. Thì cái câu hỏi quan trọng là bằng cách nào mà chúng ta có thể yêu như vậy? Right? How are we going to love it? Like, wouldn't it be awesome to have a neighbor like this? Like, wouldn't it be awesome if like Minh was my Good Samaritan neighbor? Like, wouldn't it be awesome if a church, every one of us is like this? Có rất là tuyệt vời khi chúng ta có những người lân cận giống như những người trong hội thánh ở đây, ở gần nhà chúng ta, có cái đó là tuyệt vời lắm phải không? Like, wouldn't you want to live next to somebody like that? I would, right? Ví dụ mà những người như vậy thì tôi sẵn sàng để sống những người tuyệt vời, những người dễ thương như vậy. So two very important truths you need to know. How are we going to love this way? Hai cái sự thật hết sức quan trọng mà chúng ta cần phải hiểu và phải biết. Number one, no, you cannot love this way. Điều thứ nhất là chúng ta phải nhận thức, phải hiểu rằng chúng ta không có thể nào mà yêu thương như vậy được.
You cannot love. It is impossible to love so radically. It is impossible. So if you were listening to my sermon this entire time and you're thinking, oh, Nghia's going to say, I need to do this, I need to do this, I need to do this. No, if you're thinking that way, you are going to be disappointed because you cannot love this way. I cannot love this way. No one in here can love anybody in such a way. Thì cái điều này là cái điều không thể nào làm được. Thí dụ mà khuyên bà chị em mà nghe bài giảng hôm nay mà ngồi nghĩ là tôi phải làm điều này, tôi phải làm điều kia để mà bày tỏ tình yêu thương thì không cách nào, không được. Ta không thể nào bày tỏ tình yêu thương mình như vậy được. We cannot love this way because morality and guilt does not have the power to transform us to love in such a way. So simply trying to be good and being guilty will not have any power to transform your heart to love somebody in such a radical way. Chúng ta không có thể nào mà dùng cái đạo đức hoặc là cái mặc cảm tội lỗi để chúng ta yêu thương như người khác trong một cách mà hết sức là tuyệt đối, hết sức là sâu đậm như vậy. It cannot motivate you to love. Even if you were a religious person might be thinking, I need to love people and give to the poor because the Bible says so. If that's what you think, okay, it will not have the power to genuinely transform you. Thì về phương diện đạo đức và thần học thì chúng ta có thể biện luận là tôi phải yêu những người xung quanh chúng tôi tại vì Kinh Thánh nói như vậy. Thì đó cũng không có đủ để mà làm cái động lực để là cho chúng ta yêu như vậy. It will make you do a little bit, but it will not truly change your heart. Có thể làm chúng ta thay đổi một chút nhưng mà không có thể thay đổi hoàn toàn. A non-religious person might say something similar. They might be saying, I need to love people and give to the poor because I have so much and they have so little, so I should love them. That is not going to get them to be willing to love in such a radical way. Thì một người mà có mặc cảm tội lỗi thì có thể nói là tôi cần phải yêu thương những người xung quanh tại vì tôi có nhiều quá rồi, tôi phải chia sẻ cái tình yêu thương này cho những người khác. Thì cái điều đó nó cũng không có thể làm cho chúng ta yêu thương một cách mà cấp tiến, một cách đặc biệt, một cách sâu động như vậy. So know that morality and guilt will not have the power to transform you to love so radically. In fact, the reason why Jesus tells you about the priest and the Levite is because they are the most moral people. They know their Bible, but even then, they were not motivated to love through barriers. They were not able to love people who brought trouble to themselves. They were not able to love people at the cost of themselves. Morality and guilt does not give the power to genuinely transform you to love someone in such a radical way. Thành ra cái đạo đức và cái tội lỗi, cái mặc cảm tội lỗi nó không có cái quyền năng để mà thay đổi cuộc đời của chúng ta đến mức mà chúng ta có thể yêu thương một cách đặc biệt, một cách sâu động như vậy. Tại vì trong cái đoạn Kinh Thánh này, trong cái thí dụ này, Chúa đã dùng người Lê-vi và thầy tế lễ là những người rất là đạo đức, những người rất là sâu đậm trong cái lời Chúa, nhưng mà họ cũng không có thể làm được, không thể bày tỏ được cái tình yêu thương như chúng ta thấy đây. Then what will? What will? And this is the best part. And the key to that answer is actually found right in this parable. Jesus is very brilliant. Thì làm cách nào mà chúng ta có thể yêu thương được? Thì cái câu gốc ngay trong cái đoạn này ở đây. The key, number 2, because you cannot love in this way, okay? So what's going to give you the power to love in this way? Know this then. Know that even though you cannot love radically, you have been loved such radically. Amen. Cái điều thứ nhì mà chúng ta cần phải biết đó là mặc dù chúng ta không có thể không biết để mà chúng ta yêu một cách tuyệt đối, nhưng mà chúng ta đã được yêu một cách tuyệt đối. Look at what Jesus does here. It's brilliant. Notice that he does not put the Samaritan on the ground. Who does he put on the ground? He put the Jewish person on the ground, and a Samaritan person is supposed to go help this Jewish person. Thì hãy để ý trong câu chuyện này, Chúa đã không có để người Samari ở dưới đất, nhưng mà Chúa để người Do Thái ở dưới đất. Right, the one who is robbed, the one who is beaten, the one who is left for dead on the side of the road. The only way that the Jewish person is going to live is that somebody who owes him nothing comes to help him. Thì cái người này đã bị đánh đập, đã bị cướp,
đã bị để cho nửa sống nửa chết, mà cái người có thể cứu được người này là một người không có nợ gì với người này. Right? Imagine if you were the guy on the ground, right? Like you're kind of beaten half dead. You kind of have your eyes a little bit like open. Oh, you're like almost dead. And then you hear sounds. Somebody's walking. Or like, oh, it's a priest. Oh, maybe he'll help me. But he just goes away. And Hãy then you tưởng hear tượng again. Oh, sorry. Hãy tưởng tượng khuyên bà chị em là người đang nằm dưới đất, đang nửa sống nửa chết, và nghe cái tiếng người đi tới, và mình thấy là con người Lê-vi này, có thể là người này sẽ giúp đỡ chúng ta, nhưng mà ông ta đi qua. And then he's almost dying. He's almost dying. And then like a priest comes by. Oh, maybe the priest will help me. Oh. And then the priest runs the other way. Và kế đó thì chúng ta nghe tiếng của một người thầy tế lễ đi tới, thì có thể là người này sẽ giúp đỡ chúng ta, nhưng mà người này cũng bỏ đi luôn. And then finally, he's about to almost pass out now. Barely open up his eyes. And then he hears somebody comes. He looks up. Someone's going to help me. Oh, it's a Samaritan. Oh, no, I'm dead. He's not going to help me. Xong rồi mình nửa sống nửa chết, bây giờ quýnh hết rồi. Nhưng mà nghe tiếng người đi tới thì chúng ta mở mắt lên, mà nhìn thấy thì thấy được người Samari. Mình nghĩ cái người này chắc không có làm gì. Right? This is my enemy. He's not going to help me. He's going to run away like the priest and the Levite. Oh, I'm dead. It's over. Đây là người thù nghịch của chính mình. Người này sẽ không giúp đỡ gì mình đâu. Người Lê-vi với người tế lễ đã bỏ đi rồi, thì người này kể như là không có kể được. But what happens? As he's about to pass out, he experiences somebody coming to him, healing him, taking him on to a horse, taking him to an inn. And he hears, I'll pay for everything. He heals, he recovers. Nhưng mà khi chúng ta gần chết rồi, thì chúng ta cảm nhận được một cái sự chạm đến, một sự chữa lành, một sự săn sóc và một sự trả giá cho đời sống của chúng ta. What would that do to the Jewish person? How would he see things differently? How would his life be transformed? Cái điều đó đã xảy ra, đã làm cho cái người Do Thái đó cảm thấy như thế nào? Cái đời sống của ông ta đã thay đổi lúc đó. What if you were the one on the ground? What if the one that you hated all your life, you hated this person, Samaritans, I hated you, you hated them all your life, is the only one who came to save you? What if the only way that you will live is that someone who owes you nothing at all risked his life for you? Wouldn't that transform you? Wouldn't that heal you? Quý bà chị em sẽ làm sao khi chúng ta đang nằm dưới đất, đang đau khổ, và một người mà chúng ta ghét bỏ mà sẵn sàng đến để mà liều mình, để mà chăm sóc, để mà giúp đỡ chúng ta, thì cuộc đời chúng ta sẽ thay đổi như thế nào? And here is the key and the secret. Whenever you study this, you always answer these two questions. Where am I and where is Jesus in this text? Thì đây là cái chìa khóa. Lúc nào chúng ta học Kinh Thánh, chúng ta cũng cần phải nhớ đến hai điều, là chúng ta đang ở chỗ nào và Chúa đang ở chỗ nào. Where are we in this text? In this text, you are not on the horse, okay? We are the person lying half dead on the ground. The number one description of mankind and God is what? We are enemies of God. Thì chúng ta không phải là người mà trên cái lưng ngựa, lên lưng lừa, nhưng mà chúng ta là người đang nằm dưới đất, đang là kẻ thù của Chúa. Ở trong Kinh Thánh đã nói là chúng ta là kẻ thù nghịch của Đức. And there was a day, each and every one of us sitting here, there was a day that we were dying. There was a day that the only way we can live is that somebody who owes us absolutely nothing at all was willing to radically love us at the cost of his life. Và có một ngày mà chúng ta sẽ được cứu bởi một người mà không có thiếu nợ gì với chúng ta, nhưng mà sẵn sàng liều mình để cứu chúng ta. Church, what is going to transform you? You do not need a life coach. We need a savior. We don't need to be healed. We need a resurrection. Hội Thánh ơi, chúng ta không có cần một người huấn luyện cho đời sống chúng ta. Chúng ta cần một đấng cứu thế. Chúng ta cần một sự thay đổi trên đời sống của chúng ta. And the only way we will live is that somebody who has loved God with all his heart,
with all his soul, with all his strength, and all his mind. And someone who loves God in such a way, who is Jesus' perfect obedience, will love his neighbor as himself. Và chỉ có cái cách duy nhất là một người mà yêu Chúa với hết tất cả tấm lòng, hết tất cả linh hồn, hết tất cả cái sức mạnh của mình và hết tất cả ý chí của mình và yêu thương chúng ta như là họ yêu thương chính họ. And that's only Jesus. And Jesus loved his neighbor like himself. How? Jesus loved us by crossing all barriers from heaven to earth. Jesus loved us even though we brought trouble to ourselves. We did our own sinfulness. And Jesus loved us at the radical cost of his own very life. He is the perfect Good Samaritan who loved God with everything and loved his neighbor as himself. That is the purpose of this parable. It is not a parable about you go do better. It is a story about Jesus being the perfect Good Samaritan who has loved us in such a way. Và Chúa Giêsu chính là cái đấng đó, chính là đấng đã yêu Đức Chúa Trời bằng hết tâm hồn của mình, hết lý trí của mình, hết lòng của mình, hết sức của mình và hết trí của mình và yêu những người lân cận như là Ngài chính mình Ngài đã bỏ hết để mà yêu những người mà khác với chính Chúa, yêu những người mà đem cái sự khó khăn đến chính bản thân chúng ta và Ngài đã từ bỏ, đã liều mình, đã trả cái giá để mà yêu chúng ta bằng chính Ngài. Thật ra Ngài là một đấng tuyệt vời, một người Samari nhân lành tuyệt đối để chúng ta có thể học theo. Thành ra chúng ta cái bài học hôm nay không phải là bài học là chúng ta cần phải làm gì, nhưng mà chúng ta phải biết là Chúa đã làm điều đó. Ngài là đấng Samari nhân từ tuyệt đối, tuyệt hảo. Do you see why your life maybe have not been transformed? It's because you have probably been reading the Bible and studying the Bible like the lawyer who asked Jesus the question, what am I supposed to do? He thinks he's supposed to just do stuff. No, you have to read the Bible through the lens of the gospel of Jesus Christ and what he has done for you, that you are the person beaten, and now that you are healed. Thành ra cuộc sống của chúng ta có thể đã không có được thay đổi tại vì chúng ta học lời Chúa cũng giống như nhà luật sư này và hỏi với Chúa rằng học lời Chúa để mà nói với mình là làm cách nào để chúng ta có thể cứu mình, có thể tự mình giải quyết, có thể yêu thương. Nhưng mà không phải như vậy, chúng ta phải học Kinh Thánh cũng giống như là trong cái câu chuyện này để mà chúng ta biết rằng chúng ta là người đang nằm dưới đất đó, cần sự cứu chuộc, cần sự giúp đỡ của Chúa. That's why our key verse, if you notice in 1 John, it says, we love because why? He first loved us. That is what's going to give you the power of transformation to love people in such a radical way. Thật ra cái câu gốc của chúng ta ngày hôm nay là chúng ta yêu tại vì Chúa đã yêu chúng ta trước. Cái đó là cái mà động lực, cái mà để mà chúng ta có thể yêu bằng một cách hết sức tuyệt đối, hết sức cấp tiến, hết sức tuyệt vời. And to the degree that you have seen how much you have been loved in such a radical way is the degree that you will be transformed to love your neighbor as yourself. Thì cái góc độ mà chúng ta học hỏi được cái sự yêu thương, cái sự sâu đậm này là cái điều mà đòi hỏi chúng ta để chúng ta có thể yêu thương những người thân cận chúng ta như chính chúng ta. So let's love because he first loved us. Let's pray. Xin chúng ta hãy yêu vì Chúa đã yêu chúng ta trước.